Huấn luyện viên Mai Đức Chung tiếp tục dẫn dắt đội tuyển nữ Việt Nam. Liên đoàn bóng đá Việt Nam và ông Mai Đức Chung đã đạt được sự đồng thuận và thống nhất ký hợp đồng trở thành huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam trong bản hợp đồng có thời hạn từ mùng 5 tháng 9 năm 2024 đến 21 tháng 12 năm 2025. Sau SEA Games 32 năm 2023, với thành tích lần thứ tư liên tiếp cùng đội tuyển nữ Việt Nam giành huy chương vàng, huấn luyện viên Mai Đức Chung đã quyết định tạm dừng công việc này để dành thời gian cho gia đình. Sau một thời gian nghỉ ngơi phục hồi, vị chiến lược gia này đã quyết định trở lại với bóng đá nữ. Trong quá trình là huấn luyện viên trưởng đội tuyển nữ Việt Nam, ông Mai Đức Chung đã cùng các cậu học trò giành được 6 trên 8 huy chương vàng SEA Games và đặc biệt đưa đội nữ vào chung kết World Cup 2023. Dù trong những hoàn cảnh khó khăn như đội thi đấu vòng chung kết nữ châu Âu, đội hình bị Covid-19 gần hết, nhưng thầy trò ông Mai Đức Chung đã nỗ lực vượt lên để giành tấm vé đến vòng chung kết World Cup 2023. Những thành tích mà huấn luyện viên lão luyện này đạt được cùng bóng đá Việt Nam nói chung, bóng đá nữ nói riêng rất ấn tượng. Chia sẻ cảm nghĩ trong lần trở lại nắm quyền dẫn dắt đội tuyển nữ Việt Nam, huấn luyện viên Mai Đức Chung đã cảm ơn sự quan tâm, động viên, đặc biệt là sự tín nhiệm của thường trực của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và của Hội đồng huấn luyện viên quốc gia đối với ông về kế hoạch hoạt động của đội tuyển nữ Việt Nam trong thời gian tới. Huấn luyện viên Mai Đức Chung cho biết, năm nay đội tuyển không tham dự giải đấu quốc tế nào. Tuy vậy, đội vẫn có một tập huấn tại nước ngoài vào tháng 7 hoặc tháng 8 sắp tới. Sau đó, các cầu thủ sẽ quay lại thi đấu giải trong nước, cũng như đội Hồ Chí Minh sẽ tham dự giải C1 nữ châu Á. Đây là tiền đề để chúng ta có sự chuẩn bị thật